người dân bên nước phương Tây á, họ nghỉ đông. Thì các bạn biết là ở phương Tây thì họ có những kỳ nghỉ đông, bởi vì họ vào mùa đông á, thì họ sẽ có tuyết rơi, nhất là cũng ngưng làm việc đi, làm việc ít lại, thậm chí là họ chuyển cái khung thời gian làm việc của họ. Ok, hello, xin chào các bạn. Rồi, hôm nay thì lại tiếp tục nói về thị trường crypto thôi. Như tuần rồi mình cũng đã nhắc với các bạn là Bitcoin bây giờ thì chưa có nên mua, bởi vì là giá đã đi rất là xa với cái đường 21 rồi. Và các bạn thấy là ngày hôm nay trong vòng 1 phút, 5 phút thôi, trong vòng 5 phút thì giá đã vời cái cản của EMA 21 rồi các bạn. Bạn thấy không? Không ngày nè. Và cái ngày hôm nay luôn là đây là cái nến ngày hôm nay nè. Và các bạn mở nến H1 ta xem thấy là nó về ha. Mình thì không phải là mình nói là mình đón như thần gì hết, mình không có đón nha các bạn. Mình chỉ là khi mà giá về vùng này thì mình sẽ xem xét thôi. Các bạn thấy là trong vòng có 10 phút, khoảng 10 phút như bạn thấy đây nè, đây là nến H1 nè, 10 phút giá đã đụng về đường 21 của khung ngày luôn. Mình thì không phải khẳng định là mình nói đúng mình nói sai gì hết, mình chỉ nói là khi nào mà giá về đường 21 rồi thì mình mới có những cái nhận định là mua hay không mua. Nhưng mà đối với mình sẽ mua ưu tiên ở mua khung tuần đối với khung Bitcoin, bởi vì Bitcoin là một cái đồng tài sản, thì đầu tư thì tốt nhất là nên mua ở khung tuần, đó là về khoảng 33. Mình không biết có về hay không, nhưng có thể không phải là về 33 các bạn, có nghĩa là khi mà giá đang đi như thế này nè thì cái đường 21 này nó sẽ đi tiệm cận đi lên, thì có thể nó sẽ nằm đâu đó ở khoảng 35, 36 gì đó, 37 gì đó ha, thì có thể giá nó sẽ về đó, thì chúng ta sẽ có thể là tìm điểm vào ở đây. Còn bây giờ ở khung ngày các bạn thấy là bởi vì sao mình không chơi ở khung 20 khung ngày mà 21 của khung ngày, bởi vì là các bạn thấy là trong vòng một ngày thôi giá có thể đi từ đi 10% là bình thường, và nó về là đường 21 của khung ngày. Và như ở chỗ này các bạn thấy trong vòng có một tuần thôi, trong vòng có không tới một tuần là giá đã về được 21 rồi. Giờ rất là nhanh ha. Nếu mà chúng ta trade á, thì chúng ta nên chơi ở vùng 21. Còn đối với mình Bitcoin thì mình vẫn thiên về đầu tư, có nghĩa là nắm giữ thôi chứ không có trade. Bởi vì là trade á, thì cái việc mà quét lên rất là mạnh, Bitcoin quét rất là mạnh, bởi vì các sàn họ thanh khoản, chưa kể là họ thanh lý các vị thế mua và bán. Những chỗ này là những cái chỗ mà họ thanh lý những vị thế mua của những người mua ở những cái đoạn này ha. Những trader nhỏ lẻ họ chơi những trader mà lướt sóng á, họ sẽ chơi những khúc này thì họ sẽ đặt stop loss. Nếu các bạn nhìn ở khung H1 đi thì chúng ta luôn luôn có những cái đỉnh đáy, đúng không? Đây nhiều người nói là đỉnh đáy ở đây, đây có một cái đáy ở đây, thì họ sẽ đặt stop loss ở những cái vùng này, quanh những vùng này thì nó đục hẳn xuống luôn tới đây luôn để nó thanh lý hết tất cả ha. Những người nào mà đặt stop loss gần những cái H1 này là thanh lý hết. Ngay cả những cái chỗ này nhiều người chọn là chỗ này là cái cản cứng gì đó, khi họ thấy là giá đi lên mạnh như thế này và sideways như thế này thì họ đặt một cái stop loss ở đâu đó ở gần đây thì giá đục hết ha. Ai mà gồng lệnh những chỗ này á, là chết hết, gồng cũng như là nạp tiền á là chết hết. Và cũng sắp tới Noel rồi, thành ra là cái việc mà tháng 12 là cái tháng mà khá là nhạy cảm đối với thị trường tài chính thế giới luôn nói chung, và thị trường coin nói riêng. Khi mà các người dân bên nước phương Tây á, họ nghỉ đông, thì các bạn biết là ở phương Tây thì họ có những kỳ nghỉ đông, bởi vì họ vào mùa đông á, thì họ sẽ có tuyết rơi, nhất là cũng ngưng làm việc đi, làm việc ít lại, thậm chí là họ chuyển cái khung thời gian làm việc của họ nhích sang một tí, có nghĩa là họ làm việc hay bình thường họ làm việc 8 giờ thì bây giờ họ sẽ làm việc sau 1 tiếng là 9 giờ họ sẽ làm việc. Rồi một ngày ngoài ra là tuyết rơi họ sẽ di chuyển ít lại và sẽ ít nhiều khi là làm việc ở nhà luôn. Rồi trẻ em thì cũng nghỉ học, nên hồi xưa mình học quốc tế thì họ cũng cho mình nghỉ đông đấy, họ sẽ có học kỳ đông thì họ sẽ nghỉ 1 tuần 2 tuần đấy, chứ không có học, không có đi học. Ngay cả ở Việt Nam thì họ cũng vậy thôi, bởi vì họ có một cái lễ rất là lớn, đó là lễ Noel của Giáng sinh của bên cái nước phương Tây đó, thì họ rất là xem trọng cái lễ này, thì họ sẽ chốt lệnh họ sẽ ngưng làm việc. Vì vậy họ sẽ cắt bớt tiền ra khỏi thị trường rất là nhiều, làm cho cái việc mà giá giảm rất là mạnh ha. Giống như gọi là họ chốt lời các bạn, họ chốt lời để họ nghỉ ăn lễ á, bởi vì họ ăn lễ Noel xong rồi họ là tới tay của họ nữa, vì vậy thì coi như họ nghỉ 1 tuần, vì vậy thì họ sẽ cắt
tiền ra khỏi thị trường hết, rất là nhiều ha. Có thể họ sẽ cắt một phần cũng được, nhưng mà họ cắt một phần thì giảm tới ai cũng giả cắt á, thì thành ra là sẽ có những cái cây đỏ như thế này. Như vậy là sắp tới là trong tháng 12 này, cuối tháng 12 thì giá sẽ có cái sự điều chỉnh ha. Đó là những cái gọi là nó xảy ra yếu tố thường niên thôi các bạn, yếu tố thường niên thôi, chứ cũng không có cái gì gọi là phức tạp ở đây. Như các bạn thấy đây nè, đây là tháng 12 nè, tháng 12 của những năm trước nè. Đây tháng 10 này vẫn không có, tháng này không có. Đấy. Thì những năm rồi thì nó lại có các bạn. Tháng 12 ở đây nó không có giảm, ngưng. Thì đó cũng là có yếu tố chu kỳ thôi, nó là giảm nhưng mà cũng không biết giảm bao nhiêu. Ví dụ như nó giảm 10% là cũng là đủ thanh khoản cho những người rồi. Thì đây là một cái nến giảm nè, các bạn thấy không, nó đục xuống như vậy rồi. Thì mình cũng không có gọi là chuyên nghiệp hay gì hết, thì mình chỉ đánh theo phương pháp của mình, đó là mình dùng cản ở đường 21. Ngoài ra thì mình dùng cản ở những cái đỉnh đáy, nếu mà nó trùng với đường 21 luôn á, thì nó rất là tuyệt vời, đó là một cái cản mạnh ha. Thì các bạn thấy rất là trùng hợp đúng không? Đây cái điểm nó về rút gâu ngay đường 21, rút lên một đoạn khá là xa đó bạn. Như đoạn này rút lên đã được cũng được là được ngàn mấy 2.000 đô nè chỗ này. Thì cái này thì không biết được là có giảm tiếp hay không các bạn, bởi vì hiện tại bây giờ nhìn như vậy thì cũng khó đoán lắm, cái nến rút đâu như thế này không biết được. Sáng thứ hai đầu tuần đóng xuống một cây hết hồn ha, ai mà mở ra là hết hồn. Thông thường là thứ hai thứ sáu á, là nó sẽ đóng cái nến cuối tuần, đóng như thế nến như vậy đó. Rồi thì đây là cái phương pháp mình luôn dùng hai đường IMA ha. Thì bây giờ nếu mà ai nhìn cái khung chỉ báo này họ thấy là bây giờ H4 là đã đóng xuống như vậy rồi nè, thì khả năng H4 sẽ giảm ngắn hạn, không biết là giảm kiểu gì thôi, có thể đoán như thế này mà đi lên tiếp cũng chừng, không biết được. Nhưng mà để được đi cái kiểu này nè thì nó mất cũng cả là 1 đến 2 tuần rồi, coi như là đã gần hết tháng 12 rồi. Nếu mà nó đi theo kịch bản như vậy, còn nó đi xuống luôn này thì hơi là nguy hiểm nha. Các bạn biết là bởi vì cái đại đoạn này là nó cũng gần tới Tết. Nếu mà Tết nữa, Tết âm thì các bạn biết là Trung Quốc nó chơi coi cũng rất là nhiều. Vì vậy là cái việc mà giá nằm ở những cái đoạn này nè, và tụi nó có thể những cái đợt xả mạnh để đi xuống luôn, cũng có thể để nó chốt lệnh ra thoát khỏi thị trường để nó ăn Tết. Như các bạn thấy là bây giờ năm nay là Bitcoin đã tăng mạnh rồi, tăng khá là mạnh trong cái năm nay rồi, tăng khá là mạnh rồi. Thì từ là 15.000 nó tăng lên 43.000 thì đây là tăng mạnh rồi. Có thể là nó đang chuẩn bị cho những cái năm sau, có nghĩa là năm nó, bởi vì nó tăng thì nó tăng cũng phải 1 đến 2 năm, có nghĩa là năm nay, năm 2024 sẽ tăng tiếp tục lên nữa. Nhưng mà để nó tăng như vậy thì nó phải giảm một cái đợt rất là mạnh để nó xả hết, để chốt lời xong rồi nó lại gom liên tiếp các bạn. Nên là đây là nếu các bạn xem thì cái này mình nói thì mình cũng không phải là cái ý kiến của mình đâu, bởi vì đây là ý kiến chung và phân tích chung của mọi người rồi. Thì mình nhìn cái chỉ báo thì nó cũng nói như vậy thôi, cũng không có nhất thiết là thầy bài dưới đây hết. Thì nhiều người nói như vậy, thì nó sẽ tăng các bạn, nó sẽ tăng. Nhưng mà nó tăng như vậy thì nó cũng gặp một cái rủi ro là tăng mạnh thì giảm cũng rất là mạnh, bởi vì càng nhiều người nói thì càng nhiều người mua vào, và mua vào thì giá sẽ bung rất là nhanh, thì những cái người mà nói họ sẽ chốt lời các bạn. Còn nếu mà giá tăng từ từ xong rồi giảm nhẹ là tăng từ từ lên thì đó là một cái cấu trúc đi bền vững. Còn nó đi mạnh như thế này thì nó sẽ tăng rất là mạnh và nó giảm cũng rất là mạnh luôn. Như các bạn thấy không, trong những cái đoạn này nè, nó đi bình thường nè ha, thì nó đi nhẹ thôi. Nhưng mà đoạn này đi nhanh nè, nó đi nhanh thì nó xả một cái nến cũng rất là mạnh. Rồi thì đây là cái phương pháp của mình và mình đang nhận định thị trường Bitcoin ha. Mình thì chỉ tập trung chơi Bitcoin thôi các bạn. Còn nếu các bạn có những cái ý kiến hay, những cái đồng coin hấp dẫn thì có thể giới thiệu mình một comment dưới ha. Tuy nhiên thì mình thấy là tốt nhất là vẫn nên chơi Bitcoin những cái đồng layer 1 thôi. Còn layer 2, 3 thì thật sự là đó là rủi ro. Như các bạn thấy là Binance bây giờ là đã là có dấu hiệu lùi rồi. Binance cái đồng của BNB đó các bạn. Như bạn thấy không, Bitcoin tăng rất là nhiều rồi nhưng mà BNB nó đâu có tăng ở đâu, nó đã không còn có lực hấp dẫn người ta nữa.
Bởi vì Binance tăng là các bạn phải hiểu là Binance tăng bởi vì sao? Bởi vì CZ siêu rất là mạnh, chưa kể là CZ bơm tiền ra để làm các dự án, đầu tư các dự án con, các layer 1, layer 2 để các dự án đó hút tiền vào. Bởi vì khi người ta hút tiền vào của thằng chain Binance đó, thì nó sẽ mua Binance rất là nhiều để nó quy đổi ra những cái đồng coin đó, thì Binance tăng giá thôi. Còn bây giờ là Binance nó không có ra cái dự án nào hết á, gọi là Binance Chain, Binance Smart Chain đó, nó không ra dự án nào hết, nên là không có dòng tiền đổ vào nó nữa. Bây giờ người ta đang đổ vào những dự án khác rồi, mình không biết nào, nhưng mà mình có thể là nó là Solana gì đó, nhiều người nói là Solana, thì có thể là Solana. Chứ bây giờ nó không, những cái thằng Binance này bây giờ mà hâu bắt đáy bắt đỉnh vậy thì tốt nhất là không nên vào đâu các bạn. Như Ethereum, các bạn thấy Ethereum nó vẫn tăng rồi, thấy chưa? Nó vẫn tăng rồi, bởi vì Ethereum rất là mạnh và người ta có một cái chiến lược đi rất là dài ha. Các bạn thấy là Ethereum nó đi hầu như đi rất là giống cái đường giá của Bitcoin, còn Ethereum nó đi không giống, đi hết giống rồi, bởi vì là nó đang bị hụt hơi rồi, nó đang bị những cái trend khác hút qua. Bây giờ là BRC20 hay là Solana gì đấy đang cái trend đó, thì dòng tiền sẽ đổ vào đó, thì những cái đồng level 1 của bên đó nó sẽ tăng. Mà cái tăng bao nhiêu thì cũng không biết nha các bạn, nó tăng thôi, nhưng mà nó tăng tới bao nhiêu, nó chốt nó xả thì chúng ta sẽ không biết được đâu các bạn. Nên là nếu mà đã vào vị thế mà xấu rồi thì tốt nhất là không nên vào, vậy thôi. Còn nếu có dư tiền thì cứ mua. Thì đây là ý kiến cá nhân của mình. Thì mình thấy là có rất là nhiều bạn là em hay là rất là FOMO, và hầu như là cái kỳ nào cũng mất tiền hết các bạn. Hầu như kỳ nào những người mới vào thị trường cũng đều mất tiền hết, và tất nhiên là những người mất tiền đó sẽ dành cho những cái số tiền đó sẽ dành cho những người chơi lâu năm hơn. Vì vậy thì càng sống trong thị trường này thì sẽ càng có tiền, nhưng mà chúng ta cũng phải nên tỉnh táo là nếu mà mất tiền qua mấy mùa rồi mà không kiếm được tiền nữa thì cũng phải nên là xem lại, và nên thấy là mình không phù hợp với thị trường này thì không nên tham gia nữa. Bởi vì càng tham gia thì càng mất tiền thêm thôi, bởi vì nếu chúng ta không học được bài học nào ở trong thị trường này thì rất là khó. Và tốt nhất là cũng nên là cho mình những cái quyết định theo gọi là tự cho mình cái quyết định, chứ đừng có đi theo những người khác. Bây giờ mình thấy rất là nhiều cái đội nhóm nó đang làm dự án shitcoin, và cũng như là những đồng coin không có gọi là không có minh bạch. Thứ nhất là không có lộ mặt của dự án ha, thứ hai là lộ mặt của dự án, thứ hai là nó đang có hình thành giống như một kiểu gọi là đa cấp và ngoài ra là nó cũng đang, mặc dù con cũng có gọi đa cấp nhưng mà nó một cái đa cấp chuyên nghiệp hơn. Nhưng mà mình thấy có một số dự án là đang rất là ảo, nó đang rất là nói sai sự thật. Chưa kể là nếu chúng ta đi mua theo những đồng coin, những cái đội nhóm Zalo, hoặc mua theo những đội nhóm đó, và khi dự án có những cái scam kia chúng ta không biết đi kiếm ai mà đòi luôn, cũng như là kiện cáo. Mà sự nói cái lời kiện cáo này cũng rất là khó, nhưng mà ít ra là phải có người chịu trách nhiệm. Và mai ra là như vậy, ít ra là ví dụ như là có thằng Binance hay là Bitget hay là Bybit gì đó, nó mua nó tham gia dự án vào dự án đó, thì ít ra nếu có scam thì nó cũng đứng ra bảo vệ cộng đồng, thì chúng ta sẽ có những cái để bám víu vào. Còn chúng ta đi theo những đội nhóm đó thì cái ông admin đó ổng xóa nhóm Zalo đi rồi thì cũng không biết được cái ông đó đâu mà kiếm nó đâu. Bởi vì bây giờ nick ảo rất là nhiều, chưa kể là khi vào Zalo những group đó thì họ lại có những cái người giả danh, những cái nick ảo nó vô comment bình luận, nó nói là nó mua này mua kia, nhưng thật sự không có mua nữa các bạn. Mình nói hơi đụng chạm, nhưng mà chúng ta phải nên tỉnh táo, là bởi vì là không có cái kèo nào là kèo chắc ăn 100% hết đó. Luôn luôn có những cái kèo gọi là hên xui, có những kèo nó lừa đảo 100% luôn, còn có những cái kèo là rủi ro cao nhưng mà cũng có thể ăn được tiền. Nên chúng ta phải nên tỉnh táo, và nếu mà có mất tiền thì số tiền đó không có gọi là ảnh hưởng tới cuộc sống của mình thì có thể nên tham gia, còn tốt nhất là không nên tham gia. Bởi vì là mình đã trao tiền hoặc là mình mua coi, có những group là mua coi thông qua cái admin của cái group Zalo đó thôi nha, chứ không phải là mua từ trên sàn hay là mua từ trên kia nha. Mua từ trên sàn tập trung thì còn đỡ, còn mua trên sàn phi tập trung còn hên xui lắm rồi nha. Còn mua thông qua một cái ông admin đó thì nó còn là một cái kiểu gọi là hên xui rất là nhiều lần luôn thành ra là cái rủi ro thành công rất là thấp. Nên là đừng có mộng là mua 100 đô hay là mua 1.000 đô và nghĩ là nghe nó nói là 2 tuần sau là lên ít 100 lần lên được 100.000 đô ha, thì mơ đấy các bạn. Khó lắm khó lắm. Ok, xin chào các bạn. Thì bây giờ thì mình sẽ kết thúc video ở đây. Nếu các bạn có những cái chia sẻ những cái trải nghiệm của thú vị của các bạn có thể comment bên dưới nha.